Rồi, để cho em biết. Nha Khoa Domin trước nay là một đối tác vô cùng quan trọng của Orodent Việt Nam và tôi vui mừng được biết rằng tại Nha Khoa Domin thì Orodent cũng là thương hiệu răng sứ được yêu thích và lựa chọn nhiều nhất. Qua buổi lễ ký kết ngày hôm nay thì chúng tôi không chỉ khẳng định mối quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai bên mà còn hướng đến những cái mở rộng hợp tác trong tương lai, từ sản phẩm dịch vụ cho đến những cái tầm nhìn chiến lược kinh doanh dài hạn và tạo ra những cái giá trị cho cộng đồng nha khoa tại Việt Nam. Thay mặt cho Orodent Việt Nam thì chúng tôi cũng xin cảm ơn và chúc cho sự hợp tác giữa hai bên thành công tốt đẹp.